Mùng một Tết, người thì mở lì xì, người thì mở rượu sâm banh, còn chúng ta mở luôn một chiếc máy quang khắc. Thiết bị đầu tiên trong đời, nên mua loại nào, giá từ vài chục nghìn đô cho đến gần 400 triệu đô la Mỹ. Chênh lệch không chỉ là tiền, mà là cả một thế giới công nghệ phía sau. Xin chào mọi người, tôi là Tùng Dũ. Đầu năm mới, thay vì nói chuyện nhẹ nhàng cho dễ ngủ, chúng ta bắt đầu bằng thứ đã và đang quyết định tương lai của ngành bán dẫn toàn cầu. Nếu bạn thật sự muốn mua một chiếc máy quang khắc đúng nghĩa, thì không cần vòng vo, cứ mở thẳng website chính thức của ASML, từ DSLV cho tới ESLV, mọi model đều ở đó. Ví dụ, chiếc máy đang hiện trên màn hình, nặng khoảng 18 tấn, giá xấp xỉ 4.000 tỷ đồng, bao gồm vận chuyển, lắp đặt, hậu mãi đầy đủ, còn chuyện chiết khấu thì tùy khả năng thương lượng của bạn, mua nhiều, tất nhiên có ưu đãi. Ở phía dưới máy, có 4 thông số kỹ thuật quan trọng, trong đó quan trọng nhất là Double UPS, nghĩa là số lượng wafer được phơi sáng mỗi giờ, chỉ số này càng cao càng tốt. Nếu nó dưới 100 thì sản lượng quá thấp, không phù hợp sản xuất thương mại, chỉ thích hợp cho mục đích nghiên cứu. Các dòng máy quang khắc chủ lưu hiện nay đạt khoảng 200 đến 300 Double UPS, thậm chí một số model mới như 870B còn vượt mốc 400. Trước đây, mẫu 860 cũ dùng bàn di chuyển wafer dạng phun khí, nặng hơn 100 kg, kể từ mẫu 870 ASML đã nâng cấp sang bàn tử tính. Đến phiên bản 870B được cải tiến vào năm ngoái, họ tiếp tục tối ưu hệ thống thấu kính, giúp tăng tốc độ lẫn độ chính xác quang khắc, nên Double UPS tăng vọt. Vì thế, nếu có thể, hãy chọn đời mới nhất. Giờ nhìn lại thông số đầu tiên, 248 nanomet. Đây là bước sóng của nguồn sáng, bước sóng càng ngắn, độ chính xác khắc càng cao. Nguồn 248 nanomet là laser fluorescent nitrogen, thuộc loại DSLV mà dân trong nghề hay gọi trong nhóm DSLV, còn có loại 193 nanomet, laser fluorescent argan, chính là model mà tôi từng để ý nhất vì độ chính xác khắc cao hơn nữa. Tiếp theo là tham số thứ ba, NA, khẩu độ của thấu kính. Giá trị này phụ thuộc vào cấu trúc ống kính và chiết xuất môi trường, NA càng cao, hình ảnh càng sắc nét. Trong không khí, NA tối đa chỉ đạt 1, vì vậy khi bạn thấy NA lớn hơn 1, điều đó nghĩa là máy thuộc loại DSLV ngập trong chất lỏng, thấu kính dưới cùng ngập trong nước, nhờ chiết xuất của nước cao hơn không khí, giúp vượt qua giới hạn NA bằng 1, tăng đáng kể độ phân giải quang khắc. Ở đây, tôi muốn nhắc nhở, những ai đang có ý định mua máy quang khắc ngập trong chất lỏng, nước dùng để ngâm thấu kính, tuyệt đối không được là nước máy, cũng không được là nước tinh khiết thông thường, phải dùng loại nước siêu tinh khiết 18 MΩ. Nếu đặt máy ở nhà, bạn phải lắp thêm cả một hệ thống lọc và tuần hoàn nước siêu tinh khiết riêng biệt. Hơn nữa, nhiệt độ nước cũng phải được duy trì ổn định ở mức 22 độ C, nếu không, sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng hình ảnh quang khắc. Cuối cùng, cũng là thông số quan trọng nhất trong toàn bộ máy quang khắc, độ phân giải tối thiểu, hay còn gọi là độ chính xác quang khắc. Thực ra, hai yếu tố ở bên phải bảng thông số, giúp ngắn đốt sóng và tăng giá trị NA, đều nhằm giảm kích thước phân giải này để có thể sản xuất ra những chip nhỏ hơn, tinh vi hơn. Nhưng cần lưu ý một điều cực kỳ dễ hiểu sai, con số 38 nanomet không có nghĩa là bạn có thể dùng máy này để sản xuất chip tiến trình 38 nanomet. Nó chỉ thể hiện rằng máy có thể khắc được các cấu trúc nhỏ nhất, rõ nét ở mức 38 nanomet. Hiểu đơn giản thế này, nếu không áp dụng các kỹ thuật đặc biệt như đá mẫu, thì một lần phơi sáng duy nhất của máy này chỉ có thể tạo ra đường mạch hoặc nửa khoảng cách nhỏ nhất là 38 nanomet. Kích thước này tương ứng với yêu cầu của chip tiến trình khoảng 28 nanomet. Sau khi hiểu rõ 4 thông số cốt lõi của máy quang khắc, bạn sẽ phát hiện ra một điều thú vị và hơi khó hiểu. Tất cả các máy DSLV ngập trong chất lỏng đều có 3 thông số đầu giống hệt nhau và độ phân giải đều chỉ đến 38 nanomet, nhưng một số model đắt hơn lại có tốc độ khắc thấp hơn. Tại sao lại như vậy? Bởi vì khi mua thiết bị điện tử, không thể chỉ nhìn vào những con số lớn nổi bật, mà phải đọc kỹ chữ nhỏ bên dưới. Ở phần chi tiết đó, bạn sẽ thấy một thông số rất quan trọng của máy quang khắc, đó là overlay, hay còn gọi là độ chính xác chồng lớp, hoặc sai số căn lớp. Chính overlay mới quyết định xem chiếc máy bạn chọn có thể sản xuất ra chip chính xác đến mức nào. Vậy chồng lớp là gì? Chúng ta sẽ cùng giải thích ngay sau đây. Hiểu một cách đơn giản, overlay chính là việc các lớp mạch mà máy quang khắc phơi sáng có trùng khớp chính xác với nhau hay không. Rất nhiều người hiểu nhầm rằng làm chip chỉ cần đặt tấm wafer vào máy quang khắc, bấm một phát phơi sáng xong là chip hoàn thành. Nhưng thực tế, hoàn toàn không phải vậy. Quang khắc chỉ là bước in một lớp bản mạch lên bề mặt silicon, sau đó wafer phải được đưa ra khỏi máy, rồi chuyển sang các thiết bị khác để thực hiện các công đoạn như khắc khô hoặc lắng đọng màng mỏng để đào ra hoặc đắp lên cấu trúc vừa được in. Sau khi hoàn tất một lớp, wafer lại được đưa trở lại máy quang khắc để phơi sáng lớp tiếp theo, vì bên trong một con chip không chỉ có một lớp cấu trúc. Trước đây, khi chúng ta cắt lát và quan sát chip tiến trình 3 nanomet bằng kính hiển vi điện tử chuyển qua quét, ta có thể thấy bên trong gồm một lớp transistor và hơn chục lớp kim loại xếp chồng lên nhau. Mỗi lớp đó đều được xây dựng bằng máy quang khắc, kết hợp các quy trình khác theo thứ tự cực kỳ chính xác,
đặc biệt là phần nền móng tinh vi nhất của chip, tức là lớp transistor ở tầng đáy. Do cấu trúc phức tạp và kích thước cực nhỏ, chỉ riêng lớp transistor này cũng phải phơi sáng và xử lý hàng chục lần mới có thể hoàn thiện, giống như một tầng phức hợp, được xây dựng nhiều lần chồng lên nhau. Vì vậy, một con chip có hơn chục lớp cấu trúc vật lý, thì trên thực tế phải dùng đến cả trăm lần bản vẽ layout khác nhau, toàn bộ quy trình cần máy quang khắc phơi sáng hơn 100 lần, mà giữa mỗi lớp đều phải căn khắc cực kỳ chính xác, giống như xây một tòa nhà nhiều tầng, nếu mỗi tầng lệch chỉ 5% thì tổng sai số cộng dồn cuối cùng sẽ khủng khiếp. Do đó, khả năng căn chỉnh lớp này với lớp kia ở cấp độ nanomet là yếu tố sống còn trong sản xuất chip tiên tiến. Ký hiệu mà ta khắc trên tấm wafer của máy quang khắc trước đó chính là dấu căn lớp, được dùng trên những máy đời đầu của ASML. Khi thiết kế chip, các kỹ sư không chỉ vẽ linh kiện và mạch điện mà còn phải chừa ra những ký hiệu đặc biệt này trên layout để máy quang khắc nhận diện và căn chỉnh chính xác từng lớp trong quá trình phơi sáng. Chính vì ý nghĩa cực kỳ quan trọng của việc căn chỉnh này, ASML đã đưa ký hiệu đó vào logo cổ điển của hãng. Cần lưu ý rằng, căn chỉnh và chồng lớp không hoàn toàn là một khái niệm, nhưng liên quan chặt chẽ với nhau, bởi nếu máy không căn chỉnh chính xác, sẽ sinh ra sai số chồng lớp, ví dụ như hai lớp mạch bị lệch nhau. Tuy nhiên, nguyên nhân gây sai số overlay không chỉ đến từ máy quang khắc, mà còn từ các thiết bị và quy trình khác, chẳng hạn, sau khi đánh bóng bề mặt, toàn bộ lớp mạch có thể sai lệch một góc nhỏ, gây ra sai số chồng lớp toàn tầng. Hơn nữa, tất cả những gì chúng ta vừa nói mới chỉ là overlay giữa các lớp mạch bên trong chip. Trong thực tế, overlay còn bao gồm giữa các bàn công tác và giữa các máy quang khắc khác nhau trong cùng nhà máy. Ví dụ, khi nói sai số, overlay 2,5 nanomet, đó là mức sai lệch tối đa cho phép giữa nhiều máy quang khắc cùng mô đồ trong phắp, tức là nếu bạn lấy wafer ra khỏi máy quang khắc A rồi cho vào máy B cùng loại, thì vị trí phơi sáng mới sau đó cũng không được lệch quá 2,5 nanomet. Tôi đoán rằng đa số mọi người cùng lắm cũng chỉ mua một chiếc máy quang khắc để dùng cá nhân thôi, dù sao thì nhà bạn cũng đâu phải là nhà máy sản xuất chip. Trong trường hợp chỉ có một máy duy nhất, độ chính xác chồng lớp thường sẽ cao hơn. Bởi vì, sau mỗi lần phơi sáng xong một lớp, wafer đều được đưa trở lại cùng một máy, loại bỏ được chênh lệch giữa các thiết bị khác nhau, nên không phát sinh sai số. Nhờ vậy, độ sai lệch overlay có thể thấp hơn 2,5 nanomet. Khi đạt đến độ chính xác cực nhỏ như thế, người ta còn có thể áp dụng các kỹ thuật đặc biệt như đa lần phơi sáng hoặc tự căn lớp để vượt qua giới hạn phân giải của một lần phơi sáng, từ đó tạo ra những con chip nhỏ hơn nữa. Chi tiết về các kỹ thuật này, tôi sẽ giải thích kỹ hơn trong video tiếp theo, hướng dẫn vận hành máy quang khắc. Ngoài ra, khi mua máy quang khắc, đừng chỉ nhìn vào thông số hiệu năng, bảo trì và dịch vụ hậu mãi, cũng vô cùng quan trọng, đặc biệt là chi phí hao mòn và thay thế linh kiện chính. Ví dụ, bàn đặt wafer, nơi cố định tấm silicon trong quá trình phơi sáng, phải đạt độ phẳng tuyệt đối, nhưng trong quá trình sử dụng, bề mặt bàn sẽ mòn dần từng chút một, dẫn đến wafer không còn nằm hoàn toàn phẳng nữa. Mắt thường thì không thể nhận ra, nhưng ở cấp độ nanomet, sự lệch đó có thể gây ra sai số căn lớp. Chính vì thế, trong những quy trình phức tạp và khắt khe, sau khoảng 7 đến 8 tháng sử dụng, phải thay bản wafer mới, và vật tư tiêu hao này cực kỳ đắt. Tuy nhiên, các máy quang khắc ngập nước đời mới hiện nay đã được phủ lớp kim cương trên bề mặt bàn. Lớp phủ này siêu cứng, chống mài mòn rất tốt, giúp kéo dài tuổi thọ lên gấp nhiều lần và giảm đáng kể tổng chi phí vận hành. Vì vậy, nếu ngân sách cho phép, hãy mua đời mới, đừng chọn đời cũ. Trên đây là những kiến thức cơ bản về máy quang khắc và độ chồng lớp, đặc biệt là trong tương lai, khi kích thước của các lớp quan trọng ngày càng nhỏ và số lượng lớp trong các chip tiên tiến ngày càng tăng, thì độ chính xác chồng lớp của máy quang khắc sẽ trở thành yếu tố sống còn. Nó không chỉ quyết định khả năng thu nhỏ kích thước transistor mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến tỷ lệ thành phẩm của cả dây chuyền sản xuất. Nhưng overlay không chỉ quan trọng trong việc thu nhỏ transistor, những công nghệ gắn kết wafer và đóng gói tiên tiến, tức là tăng mật độ transistor theo chiều 3D, cũng đòi hỏi độ chồng lớp cực cao. Ví dụ, AMDS 3D chính là minh chứng họ dùng kỹ thuật bonding để xếp trong 3 lớp chip bộ nhớ theo chiều dọc. Muốn làm được như vậy, từng lớp silicon phải được căn chỉnh chính xác tuyệt đối để các lỗ xuyên silicon của từng lớp trùng khớp hoàn toàn, bảo đảm kết nối và truyền tín hiệu ổn định giữa các tầng chip. Vậy trong quá trình sản xuất, làm thế nào để đo được overlay giữa các lớp? Điều này cần đến các dấu căn lớp, được thiết kế đan xen giữa các tầng chip, kiểu như búp bê Nga. Ở giai đoạn đầu, người ta dùng hai hình vuông lồng nhau, gọi là Phơ-gem in Phơ-gem hoặc Bắc in Bắc. Ví dụ, khung đỏ đại diện cho lớp trên, khung xanh đại diện cho lớp dưới. Sau mỗi lần phơi sáng, kỹ sư sẽ chụp ảnh lại, so sánh xem hai khung có lệch nhau hay không và sai lệch là bao nhiêu. Kiểu hình vuông lồng nhau này rất phổ biến ở các tiến trình cũ, nhưng từ 16 nanomet trở xuống, ngành công nghiệp đã chuyển sang loại dấu mới, có độ chính xác cao hơn, như loại dạng cấu trúc nhiễu xạ, giống thăng quang của ASML. Loại này cho độ chính xác đo cao hơn nhiều. Sau mỗi lần phơi sáng, người ta sẽ dùng thiết bị quang học chuyên dụng như SOTA để đo sự khác biệt giữa các bậc nhiễu xạ bậc cộng trừ 1, từ đó tính ra độ lệch overlay ở cấp độ nanomet.
Các dữ liệu này sau đó được phản hồi lại cho máy quang khắc, để máy có thể tự động hiệu chỉnh trong những lần phơi sáng kế tiếp, giúp giảm sai số overlay và tăng tỷ lệ chip đạt chuẩn. Đây cũng chính là lý do vì sao sản xuất chip không chỉ cần máy chế tạo, mà còn cần một hệ thống thiết bị đo lường và kiểm định cực kỳ phức tạp. Ở mỗi công đoạn, người ta đo các dấu hiệu đặc trưng trên wafer để đánh giá chất lượng quy trình, rồi phản hồi lại cho máy để tự động điều chỉnh. Từ đó, toàn bộ quá trình quang khắc có khả năng tự kiểm soát và tối ưu hóa sai số, và đó chính là cốt lõi của cái gọi là công nghệ quang khắc toàn cảnh. Vì vậy, nếu bạn nào đang có ý định mua máy quang khắc DUV thì có thể cân nhắc mua thêm một bộ thiết bị đo ISOTA, giá của nó khá mềm, chỉ vài trăm tỷ Việt Nam đồng là có thể sở hữu. Nếu ngân sách dư giả hơn, ngoài việc dùng thiết bị quang học để đo sai số căn chỉnh, bạn còn có thể trang bị thêm máy eScan, sử dụng trùng tia điện tử đa điểm để kiểm tra hình thái và phát hiện khuyết tật. Hiện nay, máy eScan có thể quét cùng lúc 25 chùm Electron, và trong tương lai, con số đó sẽ được nâng cấp lên 2.700 chùm. Ngoài ra, máy quang khắc không chỉ dùng để chế tạo chip mà còn được ứng dụng trong đóng gói tiên tiến, ví dụ như mẫu mới ST260 ra mắt trong năm ngoái đã được nâng cấp diện tích trường phơi sáng, giúp hiệu suất sản xuất tăng gấp 4 lần. Nếu bạn muốn xây dựng dây chuyền từ sản xuất đến đóng gói hoàn chỉnh thì có thể cân nhắc thêm một máy quang khắc trường lớn để hoàn thiện quy trình. Đến đây, bạn đã nắm được cách chọn một hệ thống quang khắc phù hợp, từ máy chính cho tới các thiết bị phụ trợ không thể thiếu. Nhưng với những người theo đuổi ngành bán dẫn, quang khắc không chỉ là chuyện mua máy hay thông số kỹ thuật, bởi khi tiến trình chip đi từ 3 nanomet xuống 2 nanomet, rồi 1 nanomet, mỗi bước tiến nhỏ ấy là một cuộc thách thức khổng lồ dành cho kỹ sư, nhà vật lý và cả giới hạn của trí tuệ con người. Định luật Moore hôm nay đã không còn chạy nước rút, muốn tiến thêm chỉ 1 nanomet, chúng ta phải đánh đổi bằng hàng năm chờ nghiên cứu, bằng mồ hôi, thất bại và rất nhiều bộ óc không chịu bỏ cuộc. Chính ở đây, cơ hội dành cho thế hệ kỹ sư trẻ xuất hiện. Ngành bán dẫn không thiếu việc làm, nó chỉ thiếu những con người đủ kiên trì, đủ nền tảng và đủ khát vọng để bước vào cuộc chơi nanomet này. Và Việt Nam, lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ, đang đứng trước một cánh cửa rất thật. Chuỗi cung ứng đang dịch chuyển, nhân lực bán dẫn đang được săn đón, đào tạo, thiết kế, đóng gói, kiểm thử, vật liệu, thiết bị, mọi mắt xích đều cần người. Có thể hôm nay, chúng ta chưa làm ra máy quang khắc, chưa sở hữu pháp 2 nanomet hay 1 nanomet, nhưng mọi quốc gia từng bước vào ngành này đều bắt đầu từ con người, chứ không phải từ máy móc. Nếu chiếu một tia laser lên dấu căn chỉnh của ASML, bạn sẽ thấy triết lý của họ rất rõ ràng, tích tụ từng nanomet nhỏ bé để tạo nên một thế giới vĩ đại. Còn khi tia sáng ấy chiếu lên wafer của chúng ta, nó không chỉ khắc nên những mạch điện, mà đang ghi lại dấu ấn của một thế hệ kỹ sư Việt Nam dám bước vào sân chơi khó nhất của công nghệ hiện đại. Và từ chính những nanomet nhỏ bé ấy, câu chuyện của nền văn minh và vị trí của Việt Nam trong kỷ nguyên bán dẫn đang dần hiện ra. Video hôm nay đến đây là hết. Làm ra những nội dung như thế này thật sự không dễ, nên nếu thấy hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là nguồn nhiên liệu để mình đi tiếp trên hành trình chia sẻ tri thức. Nếu thấy nội dung xứng đáng, bạn cũng có thể mời mình một ly cà phê qua mã QR trên màn hình. Mình rất trân trọng từng sự đóng góp. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những công nghệ định hình tương lai.